Tại sao lại điều khiển máy bay bằng tay và chân trong khi chúng ta hoàn toàn có thể làm điều đó bằng bộ não? Đó là câu hỏi được các nhà khoa học tại Đức đặt ra, và họ với dự án Brainfly do Liên minh châu Âu tài trợ thì những chuyến bay được điều khiển bằng suy nghĩ sẽ sớm trở thành hiện thực, và các nhà khoa học Đức tin rằng là với công nghệ điều khiển bằng suy nghĩ thì rất nhiều việc con người tưởng như là không thể sẽ có thể trở thành hiện thực. Cần điều khiển di chuyển từ bên nọ sang bên kia. Tuy nhiên, phi công lại chẳng phải nhấc một ngón tay. Chỉ cần đội một chiếc mũ có gắn nhiều dây dẫn, sinh viên Theo đang minh họa chuyến bay điều khiển bằng suy nghĩ, thiết kế bởi các nhà khoa học. Nếu những suy nghĩ của bạn không tập trung vào việc điều khiển chiếc máy bay, nó sẽ không biết phải làm gì. Như thế, nó sẽ tự tới bất cứ nơi nào nó muốn. Bạn phải tập trung rất cẩn thận để đảm bảo rằng bạn chỉ gửi đi một tín hiệu ở đoạn cua bên trái hoặc phải. Để đạt được đột phá trên, nhóm nghiên cứu đã kết nối các điện cực khi điện não và chiếc mũ chuyên dụng để đo sóng não của Theo. Một thuật toán do các nhà khoa học này tạo ra đã giúp một chương trình giải mã các sóng não và biến chúng thành những mệnh lệnh đưa vào hệ thống kiểm soát máy bay. Một khi đã được hoàn chỉnh, chuyến bay điều khiển bằng bộ não có thể giảm khối lượng công việc cho phi công và gia tăng sự an toàn. Giải phóng đôi tay của các phi công cũng sẽ đem lại cho họ sự tự do chuyển động để thực hiện các nhiệm vụ thủ công khác trong buồng lái. Tuy nhiên, đó không phải là mục đích cuối cùng của nhóm nghiên cứu. Mục đích chính trong nghiên cứu của chúng tôi là giúp đỡ những người tàn tật, những người không còn cơ hội để điều khiển các thiết bị máy móc một cách thủ công. Có lẽ trong một tương lai xa, những người này sẽ có thêm nhiều lựa chọn hơn. Nhóm nghiên cứu cho biết, mục tiêu dài hạn của dự án là giúp nhiều người hơn có thể tiếp cận với công việc lái máy bay. Ngoài ra, công nghệ này còn được hy vọng là có thể làm cho máy bay an toàn hơn vì phi công điều khiển sẽ tự do và thoải mái hơn khi ở trong buồng lái.